Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với video YouTube của mình. Video này sẽ là tiếp theo về dạng mình sẽ nói chuyện tào lao trước ống kính này, cũng như đang nói chuyện với tất cả các bạn. Thì hôm nay là cuối tuần, thời tiết khá là nóng, bây giờ đang là đầu tháng 6, xuân hạ thu đông thì bây giờ là hạ mùa hè này. Còn không biết là các bạn như thế nào, chỗ các bạn thế nào. Được rồi, và câu chuyện chính đi. Thì bây giờ đang là đầu tháng 6, cũng là bước vào hè rồi. Thì các bạn biết đấy, vào hè thì cũng là cái giai đoạn mà chúng ta nghỉ ngơi sau khởi đầu, chúng ta làm việc vào đầu năm, đúng không? Chúng ta nghỉ ngơi một chút, thư giãn một tí, đi ngắm cảnh, ngắm biển, bơi lội. Thì mùa hè này nóng này chỉ có xuống nước thôi, chứ đâu mà đi chạy bộ, thể thao hay là đi lên núi thì nó nóng làm gì, đúng không? Vỡ đầu chứ. Thì đấy, đang là mùa hè này thì học sinh tiểu học chắc chắn là định kỳ hè rồi, nhưng mà học sinh thì với sinh viên thì nó là khác. Học sinh, nhất là đối với những học sinh năm cuối, sẽ phải bước vào cái kỳ thi thi tuyển đại học. Thì bây giờ cái khoảng thời gian này là cũng đang ôn luyện, gọi là liên tục đấy, 24 đấy. Ngoài mặt khác thì là sinh viên thì cũng bắt đầu ra trường rồi. Sinh viên độ tháng 6 này chắc là cũng ra trường rồi, bởi vì mình cũng vừa đi tốt nghiệp, đưa em về, đưa em họ nó cũng là bên MIT, cũng vừa hoàn thành khóa luận và cũng đến ngày tốt nghiệp. Mình có tham gia qua chúc mừng em nó. Thì cái video này nó cũng sẽ tập trung vào cái giai đoạn tháng 6 này mà thôi. Video này sẽ nói về một cái các em nhỏ sinh viên khi ra trường như thế nào. Bởi vì ở đây là mình chia sẻ theo cái cảm nhận cá nhân của mình, tại vì mình cũng từng là sinh viên mà mình cũng ra trường cách đây 6 năm rồi, nên là cũng không có chủ đề gì mà đang vào tháng 6 này thì mình muốn chia sẻ một chút về cái quãng thời gian mà sau khi mình ra trường. Trước đấy mình ra trường như thế nào, một cái khoảng thời gian năm cuối đại học. Rồi, nội dung của video này sẽ là một câu hỏi tại podcast, những áp lực của sinh viên năm cuối sẽ phải đối mặt. Tại vì mình cũng đối mặt rồi, cho nên mình sẽ hiểu cái câu hỏi này. Tất cả sinh viên khi vào và khi ra đều sẽ có những cái áp lực riêng. Chúng ta vào, chúng ta ngây ngô, chúng ta thì đỡ hơn một chút, chúng ta vẫn được cái sự bao bọc. Nhưng mà khi chúng ta bước ra rồi, bước ra khỏi môi trường rồi, thì tự chính chúng ta sẽ phải đối mặt với thực tế hiện tại. Đời sẽ bắt đầu vả chúng ta. Đấy, và chúng ta sẽ bắt đầu phải gọi là chiến đấu, đúng không? Thì những cái áp lực mà sinh viên năm cuối sẽ phải đối mặt đó là gì? Nhất là về học tập. Học tập là điều đương nhiên rồi. Và thứ hai là phải ra trường đúng hạn. Hai cái đấy là cái đầu tiên: học tập, học hành và ra trường đúng hạn. Và cái vấn đề thứ hai đó là tìm việc. Liệu chúng ta có tìm được một cái công việc sau khi ra trường hay không, và liệu công việc đấy nó có đúng ngành chúng ta học hay không, hay lại trái ngành. Thì cái tỷ lệ xác suất đúng ngành nó hiện nay nó không được nhiều, cái tỷ lệ phần trăm nó không được nhiều bằng trái ngành nó rất là nhiều. Đấy là cái vấn đề thứ hai. Vấn đề thứ ba đó là về tài chính. Hiện tại như chúng ta còn đang đi học thì chúng ta vẫn còn được sự bao bọc của gia đình, là vẫn còn được gia đình nuôi ăn học, và đấy chỉ là một phần cá nhân mình nói thôi. Còn cũng có thể là sẽ có những gia cảnh khác, đó là lên đại học thì sẽ không còn sự bao bọc nữa, không còn sự hàng tháng gửi đồ ăn lên cho con, hay là gửi chút tiền lên cho con để đóng chi phí sinh hoạt. Thì cái vấn đề thứ ba nó là vấn đề về tài chính. Ok, vấn đề thứ tư đó chính là vấn đề về gia đình, xã hội. Đấy là những cái kỳ vọng của gia đình. Gia đình nuôi chúng ta ăn học từ bé đến lớn, gọi là cũng đủ hết 18 rồi, nhưng mà bây giờ lại cố thêm 4 năm đại học nữa cho con, vì mong muốn tương lai con sau này nó sẽ không còn khổ như mình nữa. Hay là cũng muốn mát mày mắt mặt khi con bước ra trường và có được một cái công việc ổn định, có thể tự chăm sóc cho chính mình. Và thứ hai là nó cũng có thể gọi là về báo hiếu cho gia đình này, về có thể gọi là giúp đỡ được một cái gánh nặng ở đấy, giảm được cái gánh nặng là kinh tế cho gia đình. Tiếp nữa là về cái xã hội, mọi người nhìn vào là như hàng xóm đi, người ta nhìn vào là ngày đã ra trường rồi là học xong rồi, là thế thì bây giờ đang làm gì, công việc gì, làm ở đâu, mức lương mà họ trả như nào, đại loại như thế. Có rất là nhiều câu hỏi, đúng không? Thì nó cũng là một cái áp lực cho những sinh viên rất là ngại để có thể trả lời.
Tất nhiên cái đấy thì mình hoàn toàn biết nó rất là tế nhị để mà chúng ta nghe và chúng ta trả lời. Ok, vậy thì sinh viên năm cuối thì chúng ta sẽ nên làm gì? Mình sẽ chia sẻ cái câu chuyện của mình nhé. Vì mình cũng từng là sinh viên cho nên mình hiểu cái vấn đề đấy. Mình sẽ kể theo cái câu chuyện của mình mà thôi, và cũng từ đấy đưa ra cái lời khuyên từ chính mình mà thôi. Nên là đôi khi sẽ chạm vào được một số bạn có cùng gia cảnh như mình như vậy. Còn đối với những bạn khác thì chắc là mình cũng không biết thế nào. Ok, điều thứ nhất mình muốn nói với các bạn đó là chấp nhận áp lực là một điều bình thường. Chúng ta còn đi học thì không sao, nhưng mà khi chúng ta chuẩn bị bước ra đời ấy, thì chúng ta hãy nên nhớ chấp nhận mọi thứ, mọi cái áp lực, mọi những biến cố xảy ra là một điều bình thường, coi nó là điều hoàn toàn tất nhiên sẽ xảy ra đến chúng ta. Chúng ta đừng có tự trách bản thân phải lo lắng hay hoang mang về một cái vấn đề gì đấy. Phần lớn hầu hết sinh viên đều sợ một cái gọi là ngày mai, liệu ngày mai chúng ta sẽ ra sao như thế nào. Ok, hôm nay chúng ta ra trường rồi, câu hỏi đặt ra là ngày mai chúng ta không biết như thế nào. Đấy, thì chúng ta luôn có một cái câu hỏi và rất sợ cái điều ngày mai nó xảy ra đối với chúng ta. Thì đây là một trong những cái mà hầu hết sinh viên chúng ta ít ai cũng chẳng nói ra đâu. Cho nên là hãy cứ để mọi thứ nó diễn ra tự nhiên, dẫu cho nó có bất cứ cái vấn đề gì đấy thì hoàn toàn có thể ok chấp nhận thôi, bởi vì nó vốn dĩ nó như thế và nó sẽ phải xảy ra. Và cái việc mà bạn hay là chúng ta chấp nhận áp lực như vậy thì nó sẽ giảm được cho chúng ta một phần nào đấy áp lực về tinh thần của chúng ta. Thì trong cái còn học như vậy thì chắc chắn là chúng ta đều đau đầu với những cái khóa luận, chắc chắn là phải có khóa luận, đồ án, các môn học nó đều xung quanh cái điểm số và cái tín chỉ để có thể ra trường hay không. Thì các bạn biết là thiếu một cái điểm số thôi là nó sẽ kéo dài cái khoảng thời gian của mình ra trường, hay là thiếu một môn thôi là nó cũng kéo dài cái khoảng thời gian chúng ta ra trường. Cũng như mình cũng vậy, mình là từ 2018 đúng không? Mình 2000 mà thì ra trường đúng ra là cuối 2023 thì đây mình mãi 2024 mình mới ra trường, tức là mình ra trường muộn mất 2 năm. Bởi vì sao? Bởi vì thiếu một môn, đấy là môn tiếng Anh. Mình mất 2 năm chỉ vì cái môn tiếng Anh. Và các bạn biết đấy, cái môn tiếng Anh thì nó là một trong những cái ngôn ngữ thứ hai của chúng ta. Nó không phải là ngôn ngữ mẹ đẻ như Việt Nam, mà cái ngôn ngữ thứ hai thì học nó rất là khó. Đối với cá nhân mình thôi, đối với bản thân mình thì học nó khó vãi bỉu ra. Tại vì cho đến tận bây giờ 26 năm học rồi, mình vẫn chỉ gọi là học cái mức cơ bản, gọi là hello, how are you, where are you from. Khi mà giao tiếp với người nước ngoài, foreigner, thì đại khái mình chỉ gọi là hiểu nó còn cơ bản, chứ để mà nghe mấy ông Tây chỉ xô thì đúng là như kiểu là xét đánh ngang tai, hoặc là vịt nghe sấm luôn đấy. Các bạn biết thiếu một cái điểm số hay là thiếu một môn học thôi, nó có thể kéo dài cái thời gian nhận bằng của mình. Thì các bạn biết cái khoảng thời gian đấy những bạn bè đồng trang lứa trong đó, có đứa thì nó sẽ ra trường rồi, có đứa thì có thể nó sẽ như mình, đó là chưa ra trường. Và nhìn lại thì những cái bạn bè đồng trang lứa thì họ ra trường hết rồi, họ nhận bằng rồi, họ có những cái ảnh lưu niệm tấm bằng tốt nghiệp này, hay là họ sẽ bắt đầu gọi là có được một công việc rồi. Nhưng mà dẫu sao thì nó vẫn sẽ xảy ra, nên là cứ chấp nhận đi đã. Ok, đến với cái thứ hai mà mình muốn nói với các bạn, đó là chúng ta hãy chia nhỏ mục tiêu ra, đừng có ôm tất cả lại thành một, và để rồi chúng ta sẽ phải nuôi cái hy vọng đấy. Thì nói ở đây của mình là đừng nên ôm tất cả như kiểu ôm bom xong rồi nổ chậm đấy. Thì cũng như mình á, cái khoảng thời gian mà bắt đầu làm khóa luận đấy thì chúng ta có 6 tháng đúng không? Sau khi chúng ta đi thực tập về thì chúng ta sẽ bắt đầu đi vào cái giai đoạn là viết báo cáo và làm khóa luận. Khóa luận xong thì sẽ ra xem là mình có tốt nghiệp hay không và xếp loại gì. Cái khoảng thời gian đấy mình gọi là ôm tất cả mọi thứ vào một. Mình có cái suy nghĩ kiểu vừa muốn xong cái khóa luận này nhanh, và thứ hai là ra trường luôn sau khi hoàn thành khóa luận này. Thứ ba là muốn tìm được một công việc đấy luôn, và với một cái mức lương hoàn toàn tương xứng. Tức là cái ham muốn nó nhanh quá nhưng mà cái năng lực nó lại không cho phép, thành ra mình ôm tất cả mọi thứ vào những cái tháng ngắn ngủi như vậy, chỉ 4 đến 6 tháng. Sau đấy bùng một phát thì các bạn biết đấy, thì nó cũng như những các bạn ra trường khác thì các bạn có thể hiểu như là mình chưa hoàn thành cái khóa luận mà đã nghĩ đến cái việc là ra trường thì phải kiếm được công việc ổn định rồi, hay là cũng như kiểu mới phỏng vấn xong mà đã nghĩ đến cái mức lương bên này sẽ đắt cho mình phù hợp với cái mong muốn của mình rồi, hay là chưa có công việc mà đang nghĩ đến cái việc mà mình sẽ làm ông chủ thật là nhanh, kiểu vậy. Nó nghĩ xa quá, nhưng mà thực tế thì nhìn lại bản thân mình thì còn đang như này và chưa đạt được, và cũng ôm cái khát khao lớn quá, ôm chung quá. Vậy nên mình mới nói là khi có mục tiêu như vậy thì tốt nhất là nên chia nhỏ nó ra và hoàn thành từng cái. Nó như kiểu một cái to-do list ấy. Ta hãy chia nhỏ nó ra thành một cái list, chúng ta hoàn thành từng cái một, đến cái hai, đến cái ba, đến cái tư. Thì đấy nghe thì tất nhiên là nó sẽ đơn giản rồi, nhưng mà không sao cả. Bởi vì cái việc áp lực nhất của những cái bạn sinh viên khi chuẩn bị ra trường này, nó không phải là công việc quá nhiều, mà là chúng ta đứng ở hiện tại để rồi cố gắng gánh luôn cả tương lai ở trên vai mình. Để mình gửi cho các bạn một câu như này: chúng ta thường
không mệt vì ngày hôm nay, mà mệt vì đang lo cho cả một tương lai chưa xảy ra. Được rồi, đến với điều thứ ba mà mình muốn nói với các bạn đó là hãy chuẩn bị cho việc đi làm càng sớm càng tốt. Bởi vì có một sự thật là khi các bạn ra trường rồi thì các bạn sẽ nhận ra mà thôi. Cho nên ở đây mình chia sẻ vì mình đã từng trải qua như nào. Tấm bằng đại học rất quan trọng nhưng nó không tự động biến chúng ta thành người mà doanh nghiệp cần. Ngày mà mình còn học đại học thì mình cứ nghĩ trong đầu là cứ học tốt đi, sau này ra trường sẽ có công việc. Nhưng thực tế thì hoàn toàn lại không như vậy. Mình tốt nghiệp, mình ra trường, mình đi tìm việc. Khi bước vào các buổi phỏng vấn đầu tiên, họ muốn biết trong suốt những năm đại học vừa qua bạn đã tích lũy được gì, bạn đã học được gì sau khi đi thực tập, bạn đã từng va chạm với môi trường làm việc thực tế hay chưa, và quan trọng hơn, bạn có thể mang lại giá trị gì cho cái vị trí công việc mà họ đang tuyển dụng. Thì lúc đấy các bạn mới thấy rằng đại học thì cho chúng ta nền tảng kiến thức cơ bản, còn những doanh nghiệp họ lại quan tâm nhiều hơn đến việc chúng ta có thể áp dụng những kiến thức đó như thế nào trong thực tế. Như mình nên là ngày đầu mình đi phỏng vấn intern công việc hiện tại của mình, phần lớn là họ chỉ quan tâm đến cái việc mày đã học được những gì, mày có biết những cái này không, có thể làm không, bao giờ thì mày có thể vào làm được. Đại khái là như vậy, chỉ cần trả lời được những câu hỏi cơ bản như này thôi thì sau đấy chúng ta sẽ nhẹ nhàng dễ dàng hơn, và chúng ta chỉ có ngồi trao đổi về cái mong muốn mình làm ở đây và hỏi han về cái thông tin mình ở đâu, hiện tại đang ở đâu, quê đâu, đặc sản gì, loại thế, hỏi kiểu xã giao thôi chứ chả hỏi nhiều gì về bằng cấp. Và nếu như trong những buổi phỏng vấn mà người ta hỏi về bằng cấp ấy, thì chứng tỏ là cái lúc đầu mà bạn phỏng vấn ấy, bạn đang hơi oai, tự tin thái quá thì người ta mới hỏi phỏng vấn. Chứ thực chất như mình thấy ở thị trường Việt Nam thì người ta rất là ít khi nói về bằng cấp trong buổi phỏng vấn. Vậy nên khi còn đang là sinh viên, đặc biệt là sinh viên năm cuối, các bạn tốt nhất là hãy học thêm những cái kỹ năng mềm như việc giao tiếp và học thêm số về kỹ năng làm việc nhóm. Bởi vì khi chúng ta ra ngoài, bước ra đời, chúng ta đi làm ấy, trong những cái môi trường văn phòng ấy, thì chúng ta làm việc nhóm rất là nhiều chứ không chỉ là làm việc cá nhân nữa. Và chúng ta học trên nhà trường thì hầu hết thì chúng ta có những cái môn về làm việc cá nhân và những cái môn là làm về nhóm. Đặc biệt là làm về nhóm thì sẽ rất là nhiều như những cái đề tài nghiên cứu ấy. Chúng ta hãy tập trung vận dụng những cái khoảng thời gian mà chúng ta làm việc nhóm như vậy. Và đặc biệt là cái ngôn ngữ thứ hai bắt buộc có, không thể thiếu. Còn chứ nếu thiếu ấy, thì các bạn sẽ rất là thiệt thòi. Thậm chí như mình cũng thấy được là cái điều đấy, khi mà không có ngôn ngữ thứ hai thì nó cũng sẽ là một cái hạn chế và thiệt thòi cho mình. Và đặc biệt đó là chúng ta hãy học cách chấp nhận, là chấp nhận công việc đầu tiên nó sẽ không được như cái mong muốn của chúng ta sau khi mà chúng ta tốt nghiệp và ra trường. Và chúng ta luôn phải có một cái suy nghĩ đó là bất kỳ ở đâu chúng ta miễn là phải học được, chỉ cần học được thì ta có thể gọi là cải tiến và phát huy, phát triển được. Oh my god. Wow. Đến điều thứ tư đó là về kỹ năng về quản lý thời gian và cũng như là sức khỏe. Còn nếu như chúng ta là ngày ngủ đến bay, đúng không? Mình từng sinh viên nên mình biết, và thậm chí bây giờ không là sinh viên nên mình cũng biết. Chúng ta hãy ngủ hoặc là đủ giấc. Đấy là lời khuyên chân thành của mình. Hãy ngủ đủ giấc, đừng có thức khuya. Bởi vì phần lớn sinh viên thì như mình cũng đã nói là đó là mình đã trải qua cái quãng thời gian sinh viên rồi, 6 năm sinh viên, cho nên mình biết là cái tình trạng sinh viên thì rất hay kiểu ngày ngủ đêm bay hoặc là ngáo rồ về đêm ấy, nó rất là nhiều. Đặc biệt là với công nghệ thông tin thì các bạn chắc chắn là chơi game rất là nhiều rồi, cho nên là phần lớn đêm đến các bạn nhà là chơi game này, hay là đi chơi linh tinh cái thứ hội nhóm, gọi là đi ra những cái phiên chợ đêm chúng ta chơi, hoặc là có những cái cặp đôi thì phần lớn là đi chơi buổi tối, sau đấy đêm về thậm chí còn chưa ngủ ở đâu, lại còn vẫn còn dán vào cái màn hình, sau đấy nhắn tin, xong rồi call video này nọ rất là nhiều. Ra cái đấy tình trạng sinh viên rồi nên là nó cũng không có gì gọi là đặc trưng, cho nên là ở đây mình gọi là có lời khuyên là nên hạn chế, đừng có bán rẻ cái sức khỏe của mình khi còn là sinh viên quá. Và khi còn là sinh viên thì hãy nên tập trung vào cái chất lượng giấc ngủ của mình, bởi vì giấc ngủ nó rất là quan trọng. Khi mà có giấc ngủ đủ thì cái sức khỏe của chúng ta nó sẽ ổn định hơn và chúng ta có thể làm việc, học tập hay làm một cái gì đấy, và sức khỏe sau này nó cũng sẽ được ok hơn. Phần lớn thì như mọi người biết thì sinh viên thì ngày ngủ đêm bay thì như đã nói. Thứ hai là sáng ra, cái việc mà đêm mà chúng ta ngủ muộn như vậy, sáng ra mà chúng ta đến tiết, như có một số bạn sẽ học K1 thì thường học là lúc 7:15, mà trọ thì ở xa, có người ở ký túc xá thì không sao, nhưng mà có những người bạn thì trọ ở xa, đúng không? Thường trọ ở xa thì giá sẽ rẻ hơn, giá điện nước cái thứ nó ổn hơn, mặc dù cũng không xa lắm nhưng mà đi lại cái thứ nó sẽ hơi bất tiện. Thứ nhất là ách tắc giao thông, và trong cái tình trạng gọi là nó chưa tỉnh táo, bởi vì mình thức nhiều quá mà chất lượng ngủ chưa đủ 8 tiếng hay 6 tiếng mỗi ngày, thì sáng dậy là nó vẫn đang trong cái tình trạng gọi là buồn ngủ, đúng không? Không có đến trường gọi là chỉ có nằm gục xuống bàn chứ chả có tập trung là học được. Mà phần lớn sinh viên thì đến thì cũng học mấy đâu, chủ yếu là cũng gọi là điểm danh cho có, điểm danh xong rồi chuồn. Như mình thì cũng không lạ gì, ngày trước thì cũng chủ yếu là vào điểm danh
danh thi thoảng điểm danh hộ, bởi vì thầy cô thì cũng đâu nhớ hết mặt, một tháng cũng may ra gặp đúng một lần chứ không mấy. Lên giảng đường học thì cũng ngồi cuối rồi chuồn chuồn về xong rồi đi ra chơi điện tử thế đấy. Ok, thế nên là mình cũng nói cái điều thứ tư này là chúng ta nên tập trung vào cái thời gian, quản lý về cái mặt thời gian và cũng như sức khỏe của chúng ta đừng có bán cái sức khỏe của chúng ta khi còn học. Và cái việc quản lý thời gian ấy thì chúng ta cũng nên học cách quản lý khi còn học, bởi vì sau này chúng ta đi làm chúng ta hay chậm trễ deadline hoặc là làm việc nó không hiệu quả thì nó cũng một phần là liên quan đến cái vấn đề về quản lý thời gian đấy. Chúng ta nên phân bổ sao cho nó hợp lý nhất có thể, ngủ vào thời gian nào, học vào thời gian nào, đi chơi vào thời gian nào. Hãy quản lý thời gian rõ ràng khi chúng ta còn được học và đảm bảo được cái sức khỏe chúng ta. Mà mình cũng gửi theo các bạn một câu như này, đó là nhiều người nghĩ rằng họ đang kiệt sức vì áp lực, nhưng đôi khi thứ họ thiếu chỉ đơn giản là một giấc ngủ đủ và một cơ thể được nghỉ ngơi. Chỉ đơn giản như vậy thôi các bạn ạ. Được rồi, điều thứ 5 ở đây mình muốn nói với các bạn đó là đừng so sánh mình với bất kỳ ai khác. Tất nhiên là mỗi người sẽ có một tốc độ phát triển khác nhau. Mạng xã hội chỉ phản ánh một phần nào đấy của người khác qua màn ảnh, cho nên cái việc so sánh chỉ khiến bạn tự ti hay là tự thái quá mà thôi. Bởi vì chính mình khi thời còn là sinh viên và mình cũng đã từng như vậy, và ngày đấy thì mỗi lần mình mở Facebook lên thường thì mình sẽ thấy một cái thông báo là khoe này khoe kia, hay là có người bạn thông báo khoe về những cái chuyến du lịch, những cái hình ảnh đẹp nhất của họ, hay là họ đã tốt nghiệp ra trường và khoe có công việc ổn định, hay là khoe đã mua được những món đồ này từ cái số tiền mà họ đã đi làm được đầu tiên. Nó có rất là nhiều từ trên mạng xã hội được lan truyền qua internet, và nhiều thứ như vậy thì mình cứ lướt đi lướt lại thì nó quá đủ cho một ngày đấy của mình rồi. Vậy nên cái thứ mà nó khiến mình mệt mỏi ấy, nó không phải là cái chuyện học hành ngày đấy, cũng không phải là việc một cái gì đó như công việc, mà là mình liên tục đem cái cuộc sống của mình đi so sánh với cái cuộc sống của người khác, trong khi chính mình cũng không hề biết rằng cái cuộc sống của họ đã phải trải qua những cái gì. Cho nên là mình cũng không thể nào mà so sánh cái bản thân mình với bản thân họ được. Vậy nên mạng xã hội nó rất là đặc biệt, phần lớn họ chỉ có khoe những cái tốt đẹp của họ, tức là khoe những cái bề nổi, những cái gì đẹp nhất của họ, còn phía sau đấy những cái góc tối, những cái thất bại hay những cái đau đầu về những cái vấn đề gì đấy AMCXYZ thì họ sẽ không khoe. Tại vì phần lớn Việt Nam mình có một cái gọi là xấu khoe tốt che mà, đúng không? Cho nên chúng ta khi nhìn vào cuộc sống của người khác qua mạng xã hội, chúng ta thường vô tình đem hậu trường của mình để đi so sánh với những cái khoảnh khắc đẹp nhất của họ, và đó là một cuộc so sánh không hề công bằng ngay từ ban đầu rồi. Bạn chỉ cần nhớ cho mình một câu như này: người khiến bạn vượt qua không phải là người bạn cùng lớp, càng không phải là người bạn trên mạng xã hội, mà là phiên bản của chính bạn ngày hôm qua. Ok nhá. Đến với điều thứ 6, một điều rất đơn giản, đó là hãy chia sẻ thay vì phải chịu đựng một mình. Có một điều như này rất là hay nhá. Phần lớn khi chúng ta có một điều gì đấy rất là vui thì chúng ta sẵn sàng chia sẻ, đúng không? Chia sẻ với tất cả mọi người. Nhưng mà khi có một cái gì đấy nó không vui, nó không đúng với cái tâm trạng của mình, nó buồn, nó ẩm suất không vui, chúng ta thường là cố nén nó, cố im lặng, cố giấu nó và cố ôm mình phải chịu đựng những cái vấn đề đấy, và cứ giữ hết ở trong lòng để rồi tự chính mình phải overthinking ấy. Cứ ôm khư tất cả mọi thứ ở trong lòng lại, ở đấy tự mình suy nghĩ, tự mình suy diễn và tự mình gọi là tự nói chuyện với chính bản thân mình. Mà phần lớn là như thế. Sinh viên năm cuối, đặc biệt là những lứa nông thôn quê mùa như mình, thì đấy là một cái khoảng thời gian mà rất nhiều cái vấn đề, rất nhiều thứ phải xảy ra cùng lúc. Mà đặc biệt chuyện nghèo thì nó rất hay là xui rủi, và đặc biệt thì cũng vậy, là một đứa không phải khá giả, cũng không đến nỗi, nhưng mà đại khái là cũng nghèo, cho nên là chuyện nghèo mà nó rất là xui rủi. Chuyện học hành thì nó cũng chưa xong, chuyện công việc ngày mai thì lại chưa rõ ràng, chỉ muốn làm sao bù lại chút ít cái khoản vốn và tiền ăn học. Tương lai phía trước thì đầy dẫy những cái câu hỏi chấm. Nói chung là tương lai không có output rõ ràng, và bên trong thì các bạn biết rồi đấy. Nhiều người ta nhìn vào mình thì tất nhiên rồi, ở góc nhìn người họ nhìn vào thì tất nhiên là thấy thằng này nó hoàn toàn bình thường, nó hoàn toàn ok, nó chả có gì đáng lo ngại cả. Vậy nên ở trong cái khoảng thời gian đấy ấy, nó kiểu mông lung, không rõ định hướng như nào ấy, thì mình cũng mình đi ra ngoài chứ không ở trong 4 bức tường nữa. Chứ mãi trong 4 bức tường nó cũng chả để làm cái đất gì. Ra ngoài xong rồi đi bộ. Ngày đấy mình đi bộ từ dưới Hà Đông cơ lên tận tít Hồ Tây cơ, xong đi một vòng Hồ Tây đi về cơ mà. Bãi biểu luôn đấy chứ. Không biết là có ông nào có điên như vậy không. Thì ngày đấy cũng chả biết làm gì. Thì cái khoảng thời gian chán như vậy thì mình đi ra ngoài, đi ngắm nhìn thành phố, đi lên xe buýt ở trong thành phố Hà Nội mình thôi. Sau đấy cũng đi chạy bộ thể thao, xong rồi sang bên phía An Ninh thi thoảng chơi bóng rổ. Ở bên Hà Nội cũng ít chơi bóng rổ lắm, vì phần lớn là các sinh viên bên đấy chơi, và sinh viên bên mình sang cũng ít. Bên Hà Nội chủ yếu mình chạy bộ, sau đấy là đi chơi bóng rổ bên An Ninh nữa. Tiếp đó là cũng để thư giãn thêm cái đầu óc nữa thì mình cũng đi đạp xe trên Hồ Tây. Nói chung là chúng ta cũng nên như vậy để chúng ta sẽ có một cái đầu óc nó sẽ được nhẹ hơn, với lại nó cũng sẽ được thoáng hơn, nó không phải tập trung quá nhiều suy nghĩ. Tại vì ở cái overthinking chúng ta luôn bị kìm hãm ở trong một cái suy nghĩ nào đấy, vấn đề nào đấy nó chưa được bẻ ra và nó cứ bị stuck như vậy, nó như một cái nắp của chai, nó cứ bị nghẽn như vậy. Thì thay vì vậy chúng ta nên mở nó ra, chúng ta hãy đi ra ngoài, chúng ta vận động cơ thể, thể dục mỗi ngày. Và cũng như đã nói thì chúng ta nên tập trung vào cái sức khỏe khi còn học nữa. Thì cái việc mà chúng ta đi chạy bộ này, đi đạp xe này, hay đi đánh
cầu lông này, thì cái việc chạy bộ nhá, nó rất tốt cho tim mạch đấy, nó giúp chúng ta có thể cải thiện về cái hít thở như nào, hay là chúng ta có thể sang chơi boxing. Vậy nên cuộc sống vốn đã đủ áp lực rồi, chúng ta cũng đừng có chèn ép bản thân mình quá. Thay vì như vậy, các bạn cũng có thể thử mỗi ngày đi bộ 1.000 bước, 10.000 bước, hoặc là chúng ta cũng có thể đi bộ ra ngoài, chúng ta học cách tự tin hơn. Như mình như ngày đầu đi quay vlog nha, thực sự cho đến bây giờ cũng ngại vãi bìu chứ. Ok, đến với điều cuối cùng, đó chính là nhìn áp lực như một giai đoạn trưởng thành. Đơn giản vậy thôi, hãy tổng kết hết tất cả mọi thứ lại, nó như một cái quá trình nó sẽ phải xảy ra, và nó là một cái giai đoạn để chúng ta trưởng thành hơn, chỉ đơn giản như vậy thôi. Áp lực năm cuối ở đây mình chia sẻ không phải là để đe hay là dìm những các bạn sinh viên năm cuối, mà đây chỉ là những cái chia sẻ từ chính mình mà thôi. Mục đích là để làm sao nó giúp cho các bạn có được một cái góc nhìn nào đấy từ những người đi trước, giúp cho các bạn có thể gọi là tự tin một cách nào đấy, sẵn sàng học cách trách nhiệm và kiên nhẫn, sau đấy là thích nghi. Bởi vì sau này khi các bạn nhìn lại cái quãng thời gian các bạn trưởng thành như vậy, thì các bạn thấy rằng mình đã trải qua như thế nào và bạn đã mạnh mẽ như thế nào. Bởi vì trong những cái lúc mà khốn khổ như vậy mà bạn vẫn có thể ok đến bây giờ, thì chứng tỏ rằng bạn đã rất mạnh mẽ, rất là nhiều, bạn đã đi một chặng đường như thế nào rồi. Thì tất nhiên bởi vì đây là một trong những cột mốc lớn nhất đầu tiên trong cuộc đời của sinh viên, mà lần đầu tiên chúng ta phải tự đưa ra những cái quyết định cho tương lai của mình, lần đầu tiên mà phải đối mặt với những áp lực mà trước đây chưa từng trải qua, và cũng có thể là lần đầu tiên mà các bạn sẽ nhận ra rằng trưởng thành không chỉ là thêm một độ tuổi, mà là chịu trách nhiệm cho cuộc sống của chính mình. Thì mình biết khoảng thời gian này nó không hề dễ, thậm chí đối với nhiều bạn đây có thể là một cái giai đoạn mệt mỏi nhất từ khi các bạn bước chân vào đại học. Nhưng thời gian nó vẫn sẽ trôi mà thôi, các bạn vẫn sẽ phải học tốt nghiệp, ra trường, sau đấy đi làm, kiếm một công việc để làm, kiếm tiền nuôi sống bản thân mình và báo hiếu cho gia đình. Và đến một ngày nào đó khi nhìn lại mọi thứ, có thể bạn sẽ nhớ những đêm mất ngủ, những lần lo lắng, những lần đi xin việc bị từ chối, những lúc cảm thấy mình rất là chênh vênh, rất là nhiều giữa những cái ngã rẽ. Nhưng cũng chính những cái điều đấy nó sẽ giúp cho các bạn sẽ trưởng thành hơn rất là nhiều. Bởi vì không ai bước vào đời với một sự chuẩn bị có thể gọi là hoàn hảo cả. Tất cả chúng ta đều vừa đi học, và nếu có vấp ngã thì chúng ta vẫn có thể đứng dậy. Cho nên nếu hôm nay bạn vẫn đang cố gắng thì mọi thứ hoàn toàn ok, bạn cứ tiếp tục đi từng bước một, rồi sẽ đến lúc bạn tìm được con đường phù hợp với chính mình. Ok, thì đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ trong cái video này. Cá nhân là một đàn anh đã từng trải, và cuộc sống hiện tại cũng không thể nói là khá hơn được. Và đây cũng không phải là một lời khuyên đúng cho tất cả mọi người, và cũng không phải là một công thức để mọi người có thể vượt qua áp lực. Chỉ đơn giản là những gì mà mình đã trải qua và vẫn đang tiếp tục học hỏi ngày qua ngày. Bởi vì nói thật đến bây giờ nhá, mình vẫn còn đang phải gọi là chật vật cái cuộc sống nó cay nghiệt, nó khắc nghiệt của mẹ ra ấy chứ. Vẫn có những cái áp lực riêng, vẫn có những cái khoản lo lắng về ngày mai, vẫn có những ngày cảm thấy mọi thứ nó không như mong muốn. Chỉ là theo thời gian mình học được cái cách gọi là đối diện với tất cả mọi thứ theo một cách gọi là bình tĩnh hơn một chút mà thôi, chứ không phải là mình đã có một cái cuộc sống thành công hay hoàn hảo gì đâu. Cho nên là đừng có hiểu lầm những gì mình nói ở trong video này mà mình đang truyền tải. Vậy nên nếu các bạn cảm thấy chán nản hay đang bị mất phương hướng, không rõ phương hướng nào, đang bị lạc lối trong rất nhiều ngã rẽ, thì cũng đừng có quá khắt khe với bản thân mình quá. Ai rồi thì cũng sẽ có những cái giai đoạn như vậy thôi. Ok, tóm lại thì hãy học đi nhé. Thì đấy là 7 điều mình muốn chia sẻ đến những bạn sinh viên khi chuẩn bị ra trường. Thứ nhất, chấp nhận mọi thứ là điều bình thường. Thứ hai là hãy chia nhỏ mục tiêu, đừng ôm mọi thứ để rồi phải nuôi cả hy vọng. Thứ ba, hãy chuẩn bị cho việc đi làm càng sớm càng tốt. Thứ tư, quản lý thời gian và sức khỏe. Thứ năm, đừng so sánh bản thân với người khác hay bất kỳ ai khác. Thứ sáu, hãy cứ thoải mái chia sẻ thay vì phải chịu đựng một mình. Và cuối cùng, thứ bảy, nhìn áp lực như một giai đoạn trưởng thành. Ok, thì đấy là 7 điều mình muốn gửi gắm đến những bạn trẻ khi còn đang là đại học, và những bạn chuẩn bị kết thúc giảng đường và bước ra ngoài đời rồi đấy, để đời nó chuẩn bị đấm các bạn đấy. Thì ok nhá, chắc mình cũng không còn gì nữa, và video nó cũng hơi dài rồi. Mình cũng khô cổ rồi, mà trời thì nóng quá, nên là mình sẽ tạm dừng video đến đây. Cảm ơn những ai đó đang xem, và hy vọng các bạn lắng nghe, chia sẻ và tiếp thu được một phần nào đấy. Còn nếu mà nó không hợp với ý bạn thì tốt nhất đừng nên nghe, bởi vì đây là những cái ý kiến cá nhân của mình mà thôi, những cái gì mà mình đã chia sẻ ở góc độ của mình thôi. Ok, cuối cùng thì nhớ cho mình một like, một comment cũng như một subscribe, và phải nhớ comment nhé. Ok, không còn gì nữa, bye bye, chào tất cả các bạn.